Dạ. Muốn nấu nè. Trời ơi chuối. Nè nấu rồi nè. Bây giờ cái này muốn khách về nhà thì khách. Còn mấy chúng là hồi cương dừa lại cho này ăn nè. Dạ. Không biết con dừa hôm nay có tới không nữa? Có không? Dạ không biết nữa. Thôi cho cái này đi. Dạ. Ôi đừng quay. Ê chụp hình với chị, chụp hình với chị. Rồi. Quý dễ sợ không nè, cho chuối nấu nè. Cho ekip ăn. Dạ. Chụp hình với chị tắm đi. Dạ rồi, dạ. Rồi chụp ra bữa ăn chụp đi. Rồi đây nè, dạ đây. Đây. Hai ba tấm gì đi để lửa mình lựa. Hả? Nhanh đi, nhanh, chụp nhanh. Chụp cho hình đứng á. Đứng ngang gì cũng được hết. Dạ. Chị là bé Năm Phan. Dạ. Trong Facebook chị lấy hình của cưng làm thơ nhiều lắm. Dạ, cảm ơn chị nhiều. Bây giờ nè. Nhớ Facebook của chị nha. Nhớ Năm Phan đúng không? Dạ rồi. Tháng làm mấy bài thơ. Rồi bé Năm Phan rồi, ok dạ. Dạ. Thơ của cưng nha. Dạ. Đấy. Trời ơi dễ thương quá. Thấy chưa? Dạ. Nhiều lắm nha. Thơ của cưng nhiều lắm nha. Chị lấy thơ cưng nhiều lắm á. Dạ. Cưng dừa không? Dạ cảm ơn chị. Rồi. Dạ rồi, mang vô. Bây giờ cái này hương dừa nó có lợi không? Em cũng biết nữa. Hay sao? Đợi gửi đây hả? Chị đi hả? Không biết nó có tới nữa. Trang lợi không? Trang có lợi không? Em cũng không biết nữa, không biết. Thằng này không biết. Em không biết. Trời đừng quay. Dạ kính thưa quý vị khán giả. Dạ kính thưa quý vị khán giả. Dạ hôm nay là ngày quay thứ 2 của Dấu ấn huyền thoại tại phim trường Pixel Factory số 1 Nguyễn Văn Lượng, Gò Vấp. Kính thưa quý vị khán giả, ngày hôm nay thì chương trình sẽ ghi hình hai nhân vật. Đầu tiên là nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn buổi sáng, và bây giờ đồng hồ Coleman là gần 10 giờ. Chính thức thì là 10 giờ quay, mà giờ này vẫn đang chờ chú Thanh Tuấn tới. Tất cả mọi thứ đã everything is ready already. Buổi chiều thì sẽ quay nghệ sĩ Thanh Hằng. Dạ rất vui luôn, mới sáng sớm là có người tới tặng chuối nấu rồi. Dạ hy vọng là chuối nấu chuối ăn ngon nha, đừng ăn xong rồi trợt vỏ chuối ở chết luôn. Hả? Comment trên livestream là hôm nay sẽ tặng chuối. Rồi dạ cái cô đây là cô Năm Phan, có comment trên livestream là hôm nay sẽ tặng chuối cho chú. Dạ cảm ơn chị Năm rất nhiều hả chị Năm. Dạ vâng. Dạ rồi, thôi bây giờ thì phim trường là ghi hình bên đây, còn giờ thì Coleman sẽ đi vô trong. Dạ thưa chị. Chụp chị tấm hình dummy đi. Chụp gì đâu mà chụp những tấm hình dummy coi. Chụp tấm hình dummy là tấm hình sao? Đi là mình lấy luôn nữa vậy nè. Đúng không? Rồi dummy. Đứng á, hình đứng á, đừng để nằm ngang. Lấy dummy thôi nha. Dạ. Dummy mo đó. Rồi, cảm ơn. Dạ, cảm ơn chị. Dạ kính thưa quý khán giả, thì chắc là quý khán giả cũng biết rồi ha. Tự nhiên hôm qua mặc được bộ đồ vest lên thấy bà con khen quá. Tự nhiên cái hôm nay tất đầu ghiền bận đồ vest lại. Trong 20 năm mặc đồ vest lên sóng truyền hình, lên đọc tin tức rồi đọc tin thế giới, đọc tin tiếng Anh. Riết thấy đồ vest thấy sợ luôn. Cái bẵng điên thời gian được mặc quần tà lõn với dép lê đi sung sướng cuộc đời dễ sợ luôn. Dạ bữa nay hôm qua đóng bộ lên bà con khen quá. Và bà khán giả khen một phần rồi mấy đứa trong ekip, mấy đứa đệ tử bình thường nó thấy mình lam lũ á, xong hôm nay nó thấy mình lên đồ đẹp, trời nó khen quá là mình cũng khoái. Dạ, nói già chứ càng già càng khoái khen nha bà con. Dạ bây giờ vô trở lại với tà lõn dép lê là dạ. Dạ thưa quý khán giả, đây là quên giới thiệu, đây là thời trang của Coleman Fashion nha bà con. Dạ quý vị các bạn, bên đây là đồ này là nằm ở bên Coleman Fashion có hết á. Quý bà con cô bác nào yêu thương Coleman hoặc là yêu thích fashion ha, cứ qua đọc page Coleman rồi giảm giá thoải mái. Dạ giảm giá nhiêu không biết hả? Biết chú bỏ ngày tuổi, biết nó lọt vô, bỏ cái đây giọt vô.
Sâu quá hả? Chết cha, nhiều sợ sâu quá mà con không nghe được á. Dạ. Dạ thì vậy chắc phải nhắc lại quá. Dạ thưa bà con cô bác là hôm nay là chương trình đây là những cái video hậu trường của chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày thứ hai, ngày hôm nay là ngày 13 tháng 2 năm 2021. Và chương trình ngày hôm nay buổi sáng thì ghi hình nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn. Đó, quý vị các bạn cũng biết rồi, nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn là có thể nói là một cái danh ca mà năm nay là anh đã ngoài 70 rồi. Dạ. Cái giọng ca của anh, đặc biệt cái luyến lấy của anh là không có lẫn vào đâu được, và đã là cảm hứng của rất nhiều thế hệ trẻ sau này. Dạ, hôm nay thì anh cũng hát còn ngon lắm. Dạ. Đương nhiên rồi, ngoài 70 thì cũng phải, nói chung là sức hơi rồi nó cũng phải cột hơi, nó phải giảm đi, nhưng mà cũng vẫn còn ngon lắm. Còn buổi chiều là nghệ sĩ Thanh Hằng. Dạ. Đó, ngày hôm nay, ngày hôm qua thì quay xong nghệ sĩ Nhân Bạch Tuyết rồi. Trời, chưa có cái show nào mà quay một tập có 90 phút mà quay 7 tiếng đồng hồ. Dạ, 7 tiếng đồng hồ mà vẫn chưa thấy đã luôn. Dạ. Hạnh phúc vô cùng, trên cả một giấc mơ, kính thưa quý vị các bạn. Rồi mời quý vị các bạn đi vô trong phim trường. Thật ra cái bộ đồ này á, là mình mặc comment mặc là để chụp hình poster đó. Dạ. Chứ còn thật ra là bộ đồ mình hôm nay mặc là trong cái tập ngày hôm nay là bộ đồ khác nha. Chết vụ này. Đố chú là ai á? Ai đang rồi chú vậy? Mũi đèn. Một chạm. Một chạm là biết. Hương quá à, sáng rồi mấy đứa không cho chú Thanh Điền ăn sáng hay sao vậy? Dạ, chú nói là qua đây. Ăn trưa luôn hả? Trưa luôn. Qua đây ăn luôn. Ô, chả cá nè, làm giống chả lụa nè. Bởi vậy. Chả chay đúng không? Chả chay. Mua đâu rồi ngon vậy? Dạ, mua trên đường đi qua lấy. Chú nói ở nhà chú không ăn, qua đây ăn cho nó. Đây nha, hôm nay chú Thanh Điền là lên coi như là đang một bài cho anh Thanh Tuấn đúng không? Bài giao lưu với anh Thanh Tuấn. Một chạm là biết. Rồi mới đây tóc ra dài quá nè. Đấy. Tôi nói chút nhiều khi phỏng vấn tôi nhu cầu tôi ca nữa rồi sao? Hôm nay tôi có một bài, đã có một bài, tôi có đột xuất đâu nó được. Không, mình lát nữa mình tặng khán giả mà. Chơi ngẫu hứng mà. Chơi hứng tặng khán giả của mình tôi làm 3-4 giây luôn mà. Dạ. Không, lát phải sẽ nhân vật chơi ngẫu hứng. Không? Đó, một bài. Và cái này ngẫu hứng thì mình sẽ đưa lên cái trên kênh YouTube. Dạ, còn trong chương trình chính thì mình đưa cho phát sóng truyền hình. Tôi làm rùng rỡ lắm, mình tôi làm rùng rỡ, làm 3 câu đó rùng rỡ lắm á. Dạ. Một mình anh đưa lên YouTube được. Một mình anh diễn 3 vai hả? Anh qua tôi đóng cái vai độc luôn rồi, dạ. tôi đóng cái vai phụ rồi. Dạ, thưa tôi vai Trần Vinh trong tuần kính gõ sông Hàn á. À, Trần Vinh. Chỗ mặt thí dụ tôi cười hưa, tôi làm trước á, làm lại Trần Vinh nói rồi hồi rồi nói lối rồi vô dụng cổ luôn. Dạ. Nếu biết trước vậy thì chút tôi nói với Thanh Điền để đờn dạo mấy câu đó rồi ông làm nhạc này kia xào rồi vui lắm. Dạ, thôi chơi ngẫu hứng trên sân khấu đâu sao đâu anh, mình xử lý sau. Dạ. Dạ, hôm bữa trước có quay cái video clip comment tới nhà anh Năm Thanh Tuấn thì cũng có gặp anh Dương Phụng cũng chơi ngẫu hứng cho bà con khoái quá trời, bà con khen quá xa. Cho nên là thật sự thì hôm nay cũng rất là vui là mời anh Dương Phụng tới tham gia cùng chương trình với lại anh Năm luôn. Dạ, cái chương trình Dấu ấn huyền thoại nó vậy đó. Nó không chỉ là một cái chương trình để đưa lại những cái tác phẩm kinh điển, những cái bài hát, những cái ca khúc bất hủ, những tác phẩm bất hủ, mà còn là cái nơi để nó tràn đầy tình cảm. Muốn là cái sân khấu nó vậy đó, ấm cúng tình cảm. Và chính như vậy cho nên sẽ có những cái giao lưu mà tất cả quý vị rất là bất ngờ. Mà anh Dương Phụng còn hát khỏe lắm. Còn làm được. Dạ, còn làm được. Anh Dương Phụng năm nay cũng 60 mấy rồi, 70 rồi đó. Dạ. Tuổi nếu mà tính tuổi ta 64, tuổi Tây thì 64 cho tuổi gà luôn. 63 không, tuổi Tuất. Anh tuổi Tuất hả? Dạ. Rồi, đứng tôi ngồi sao coi sao. Dạ, anh ngồi đi. Thôi em vô em thay đồ để em chuẩn bị em ra làm gì intro riết gì.
Dạ chị. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình Dấu ấn huyền thoại hân hạnh nhận được sự đồng hành của Colorman Fashion. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Và kính thưa quý vị và các bạn, trong chương trình Dấu ấn huyền thoại tuần này, Colorman rất hân hạnh được giới thiệu đến với quý vị và các bạn một nhân vật rất là đặc biệt mà giọng hát của anh vượt thời gian, vượt không gian. Kính thưa quý vị và các bạn, nhân vật của ngày hôm nay là một nghệ sĩ cải lương đã được tôn vinh vào hàng danh ca. Và anh là người khởi xướng nên trường phái ca vọng cổ theo một cái kiểu rất là đặc biệt và rất riêng. Đó chính là danh ca vọng cổ, nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn. Dạ rồi, mình cắt à. Ok. Giờ sao? Ghế để mình thoát luôn đi đạo cụ rồi. Quý vị đang xem hậu trường ghi hình của chương trình Dấu ấn huyền thoại. Ngày hôm nay là ngày 13 tháng 4 năm 2021. Và hôm nay thì mình rất là vinh dự được mời được đến sân khấu nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn. Anh Thanh Tuấn như quý vị và các bạn cũng biết rồi, là một cái danh ca của những thập niên 1970, giữa những năm 1960, 1970. Với rất là nhiều các cái vai diễn, vở diễn huyền thoại bất hủ. Trong lúc đang chờ bộ phận kỹ thuật chuẩn bị thì Colorman xin gửi lời chào đến tất cả quý khán giả đang xem livestream nha. Chương trình này được phát sóng chính thức vào ngày 12 tháng 5 năm 2021 trên HTV7 vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Dạ. Dạ, em chào anh. Chào em. Dạ. Dạ, rất hân hạnh hôm nay là anh trở lại với Dấu ấn huyền thoại như vậy là chắc cũng sau hơn 1 tháng rồi đó. Dạ, hơn tháng hôm em tới nhà anh. Dạ, hôm nay anh đẹp quá. Cảm ơn em. Dạ. Phải không quý vị các bạn? Dạ hôm nay dạ chưa đâu. Dạ hôm nay là anh Thanh Tuấn không chỉ có một bộ vest đẹp đâu ạ. Hôm nay anh Thanh Tuấn ít cho tới 12 bộ lần. Cho nên có 12 bài ca là mặc 12 bộ. Dạ nói đùa cho vui thôi, nhưng mà hôm nay là dạ em thấy anh rất là tràn đầy sinh khí. Dạ anh hôm nay thì cái trước khi bước vào chương trình thì anh thấy cái trạng thái đang như thế nào anh? Hôm nay sức khỏe anh đang tốt. Dạ đang tốt. Đang tốt. Và anh rất là hưng phấn. Dạ. Có niềm vui rất là mãnh liệt, sẵn sàng để cho cái chương trình Dấu ấn huyền thoại được đạt thành một tốt đẹp nhất trong buổi quay này. Dạ. Dạ quý vị các bạn thân mến, chắc là mới nghe cái giọng nói của anh Thanh Tuấn thôi thì chắc là quý vị các bạn cũng thật sự là thấy một cái giọng đầy nội lực đúng không ạ? Và ở cái tuổi mà phải nói là cái tuổi thất thập cổ lai hy á, ông bà mình nói là tuổi thất thập cổ lai hy năm nay thì lẽ ra không nên nói về tuổi của nghệ sĩ, nhưng mà thực sự thì cũng xin chia sẻ với quý vị các bạn là anh Thanh Tuấn cũng rất là thoải mái. Dạ, anh sinh năm 1950, có nghĩa là năm nay anh 72 tuổi ta và là 71 tuổi Tây rồi, mà cái giọng còn rỗn rãng sang sảng như vậy á. Dạ. Và cũng hy vọng rằng là chúng ta sẽ được chứng kiến những cái màn trình diễn của anh, những cái tiết mục của anh từ đầu đến cuối chương trình với những cái thanh âm đặc biệt như vậy. Dạ em, dạ xin mời anh ngồi. Mời đi. Bắt tay đừng ngồi ha.
thoải mái, mình nói chuyện anh em mình nói chuyện thoải mái. Dạ, trước khi mình đi vào các tiết mục biểu diễn của ngày hôm nay thì em cũng xin anh ít phút để ngược thời gian trở về quá khứ chút xíu. Dạ, chia sẻ thêm một ít cái thông tin của anh, mặc dù là các phương tiện truyền thông đại chúng cũng nói rất là nhiều rồi, mà như cũng chưa nhiều lắm. Cái thông tin về nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn trên các phương tiện truyền thông đại chúng thì như so với các nghệ sĩ khác là hơi ít. Chính vì vậy cho nên là ngày hôm nay thì Colorman cũng tranh thủ trao đổi thêm với anh và chia sẻ thêm một số thông tin đến với quý vị khán giả. Dạ thưa anh, thì em được biết là anh là gốc là anh sinh ra ở quê anh là Đức Phổ, Quảng Ngãi. Đức Phổ. Dạ. Thì bây giờ sau khi người ta nghe anh Thanh Tuấn hát, cũng rất ít người nghĩ rằng anh là một người con của miền Trung. Dạ thưa anh, thì anh có thể chia sẻ là anh bắt đầu từ lúc nào anh bắt đầu hát, và bắt đầu lúc nào anh làm quen với lại giọng cổ? Thật sự thì anh biết, anh yêu thích ca hát từ hồi 7-8 tuổi. Dạ. Còn học sinh đó, Dạ. thì ở trường đó, một cái chương trình văn nghệ đó, thì anh được các thầy cô lập thành một cái đội ngày xưa là còn bé, Dạ. Dạ. thì học ở ngày xưa là lớp 5, 6, 7, 5 tên 3 gì dứt, Dạ. lớp 5 đi xuống. Đấy, thì những cái năm đầu đó thì chương trình văn nghệ thì anh được đóng góp cho nhà trường, và anh được thu thanh cho đài phát thanh Quảng Ngãi thì năm 1959. Ồ, là 9 tuổi là anh đã lên đài rồi. Dạ. Dạ. Anh ca tân nhạc thôi. Lúc đó anh ca tân nhạc. Dạ. Dạ. Thì ở nhà anh đó, đối diện người anh nó có một cái máy hát đĩa quay dây thiều. Dạ. Thì anh nghe, anh qua nghe, và lúc đó thì anh nhớ là cậu 10 Út Đã Ôn, Dạ. Anh Thành Được, Tiểu Bạch Lan, Chị Ngọc Hương, vân vân, anh Đỗ Phước ca trong cái đĩa thì anh lắng nghe và anh yêu quá, anh mê thích quá, không biết. Thì thế anh tập dần và anh học theo trên đĩa để anh ca. Yeah. Thì đến khi anh ca được, anh biết ca được, thì những người đã đến đốc canh đó, anh gác làng gác xóm canh giữ bình yên, thì biết anh ca như nào được, thì mới mỗi lần mấy chú mấy anh đến mà gác đêm thì cầm theo cục đường dụ anh ca và bảo rằng Liêm ơi, ca đi ra đi, chú cho cục đường. Thì nói chung là thích ca thôi. Dạ. Thích ca. Vậy thì cứ ca và được cho đường mỗi đêm, và từ đó thì anh thấy là dường như cái máu anh một ngày thì nó bừng dậy về ca hát. Yeah. Đến khi ở quê làng chiến tranh xuống quá, yeah. Năm 1963 thì chiến tranh ác liệt, anh phải vào Sài Gòn năm đó. Yeah. Mẹ anh đi trước năm 60 với em trai anh còn mình anh, thì anh đi vào Sài Gòn năm 63, thì bắt đầu vào nơi đó. Đi thì thật sự cũng xin xe khóa gian đi, tiền đâu. Đã đi vào đó rồi bắt đầu đi làm thuê, làm cái tiệm thuốc bắc cái đường Thuận Kiều sát rạp hát Thủ Đô. Như vậy thì là mỗi đêm đó, Thủ Đô đó, đêm nào cũng có đoàn kéo lưng về đó. Thì cứ anh canh chừng mà cái tuồng mà gần hết ấy, thì có cái tục lệ là trả vàng. Trả vàng. Anh mới canh, anh vào đứng dậy trả vàng, anh bước vào để anh xem cái đoạn cuối. Anh nghe cả thích quá, đêm nào cũng nghe. Và có một hôm thì anh bảo ra, anh lên, anh bước hậu trường của đoàn hát, anh hỏi thăm bây giờ cháu muốn đi học ca, học hát thì sao? Thì những anh chị của chú chị cho anh, anh mới tìm được thầy, anh đi học. Đó là anh đi học đầu tiên năm 64 là thầy Út Thọ, dạy học 3 tháng.
anh hoàn thành hết. 3 tháng xong thi ra trường đủ điểm cao, đứng nhất gì của thời điểm đó trong lớp. Dạ. Xong 3 tháng thì anh tìm thầy qua đọc về diễn xuất sân khấu. Anh qua bên tìm được chú Bảy Trạch ở đường bên cầu Chữ Y. Dạ. Anh đọc thêm mấy tháng nữa thì nơi đó chú Bảy Trạch là có trách nhiệm đào tạo về ca diễn để gửi đi sân khấu. Dạ. Những người trẻ mà các đoàn miền Trung ta cần tìm những cái nghệ sĩ nhỏ nhỏ từ trẻ 15, 16, 17 á, Yeah. đi thì anh thời đó như thế, và bắt đầu từ đó là anh theo đoàn hát luôn tới giờ này. Yeah. Dạ kính thưa quý vị khán giả, có lẽ đây là những cái thông tin mà Coleman nghĩ là rất quý, đúng không ạ? 9 tuổi là nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn đã chính thức thu âm ở đài truyền thanh, đài phát thanh Quảng Ngãi rồi. Rồi sau đó vì là tìm đến có cơ duyên mà là được nghe những cái nghệ sĩ gạo cội trước đó như chú Út Trà Ôn, rồi Thành Được vân vân đây. Dạ, và cái niềm đam mê với cải lương và giọng gỗ đến từ lúc đó. Và cái hành trình của nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn trong vòng 5 năm, từ năm 1959 cho đến năm 1964 thì giống như là nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn vừa kể, chúng ta thấy một hành trình mặc dù 5 năm thôi mà mình thấy là cái tuổi thơ của anh Thanh Tuấn phải nói thật sự là rất là vất vả. Nhưng mà cái tình cảm cũng như cái sự đam mê đối với cái bộ môn cải lương phải nói là vô bờ bến. Và như vậy là anh cũng trải qua một thời gian rất là ngắn, cũng cho thấy là anh có một cái năng khiếu rất là đặc biệt. Và chính thức thì năm nào thì anh bắt đầu bước lên sân khấu lớn anh? Năm 64 xong thì bắt đầu là cuối 64 qua 65 thì anh diễn trong sân khấu đầu tiên là ở tại Sài Gòn, là sân khấu của Bạch Liên Hoa Hề Tị. Thì anh về đó còn phải trẻ lắm, nhưng mà anh được cái anh Hề Ba Dê năm đó đó, anh cho anh hát vai cái chánh đầu tiên là Tướng Cướp, đã vợ Tướng Cướp Bạch Khải Đường. Năm 65 anh diễn được đó. Thì từ đó lần đi lên thì ra miền Trung hát cho cái đoàn Thủ Đô Hương Hoa Lan, thì anh cũng lại hát cái chánh. Lần từ đó là anh hát cái chánh suốt, và từ miền Trung rồi anh về đoàn Anh Minh Chiến Cảnh, rồi được về Hương Mùa Thu mời tiếp rộng. Sau đó cái dấu ấn, dấu mốc cao điểm lớn nhất đó là về sân khấu công ty Kim Trung, hát cùng với anh Minh Phụng, Lệ Thủy, Mỹ Châu, Minh Vương vân vân. Từ thời đó và anh Thu Đĩa năm 1968, từ đó mà bắt đầu cái tên anh được khán giả biết đến và yêu thích tới giờ này. Như vậy là nếu mà năm 1965 tính là lúc đó là anh mới có 15 tuổi rồi. 16 tuổi rồi. 15-16 tuổi mà đã đảm nhận vai kép chánh rồi. Và cái vai đó là trong cái vở Tướng Cướp Bạch Hải Đường đó. Dạ. Anh còn nhớ, anh còn nhớ một cái kỷ niệm nào trong cái lần diễn đầu tiên anh ở một cái vai diễn mà lớn như vậy không anh? Nói chung ra đó, tại vì quá yêu đi. Anh thích lắm. Và cái vở tuồng đó là lúc đó anh cười hát. Mê lắm. Và đến khi được cho hát cái vai đó là tự nhiên mình thấy hưng phấn quá, sướng quá, thích quá. Và cứ tìm tòi trong radio đó, mỗi trưa nó cũng hát những kịch bản cái vở tuồng trong 11 giờ trưa đó, thì anh cứ theo nghe và anh học từ trên đó luôn. Tức là bài ca, ví dụ Kim Điện Bản ca làm sao, Sàn Xê ca làm sao, Phụng Hoàng ca làm sao, thì anh học từ trên đó mấy chú mấy anh ca đó, thì anh biết cái dấu gì của bài đó, thì anh đã khắc nằm trong lòng, và anh biết ca từ ở trên những cái đĩa hát của các anh các chú này đó, học cách đó. Rồi mới đến lớp trường. Khi anh đến lớp anh học trường thầy thì anh đã biết được ít nhất cũng 50%. Tự học phải nói là rất đáng khâm phục. Mê quá. Dạ thưa anh là người con của miền Trung, vậy thì cái khó khăn lúc mà mình hát cải lương, hát giọng cổ thì anh làm sao để anh trong cái quá trình anh chuyển đổi để anh hát bằng cái giọng miền Nam thì nó có quá khó khăn với anh không anh?
Nó may mắn là thế này, thực sự ra là những người miền Trung hay miền Bắc là đều không phải là ca cái lương được. Vùng miền cải lương này là của người miền Nam, cái nôi. Dạ. Anh thì người miền Trung, người tại Đức Phổ, Quảng Ngãi. Anh sinh đẻ tại thôn Thủy Triều, xã Phú Hưng, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. Thì anh thật sự ra cái thổ âm, Dạ. cái thổ âm của mình ở đó thì miền Trung thì nó cứng lắm, đa số tại cái dòng nước uống đó, thì nó gì nó làm cái hình thành thì ông nói thế. Nhưng mà khi anh bước vào thành phố Hồ Chí Minh bây giờ, tức là Sài Gòn ngày xưa, anh thay đổi theo cái thổ âm của những bài ca mà các cô chú ca. Để gì? Anh đuổi theo, anh có cái tâm niệm, có cái hoài bão là phải đi hát, mà đi hát anh biết được là phải tiếng Nam. Dạ. Anh khôn lắm, anh biết. Cho nên là anh đổi hàng ngày. Thì đến khi anh vô anh học thầy thì năm 64, Dạ. đầu tiên thì anh giảm đi khoảng chừng 50-60% tiếng miền Trung. Dạ. Thì đến khi qua thầy Bảy Trạch 3-4 tháng sau thì dương cho anh được 90% tiếng Nam. Dạ. Khi đi hát thì anh hết 95%. Đến năm 1965 Dạ. thì anh mới hoàn toàn là nói tiếng Nam. Em nghĩ là ngoài cái nỗ lực cá nhân của anh thì em nghĩ đây cũng là một cái năng khiếu hiếm có. Tại vì quý vị các bạn thân mến, thì mình cũng là một cái người cũng có chút năng khiếu về ngôn ngữ. Tại vì Coleman ngày xưa thì đọc tin tức rồi phát âm tiếng Anh vân vân, thì thực sự mà nói để mà mình thay đổi cái thổ ngữ hay là nơi mà cái tiếng mẹ đẻ mình, cái giọng của mình ở cái địa phương mình sinh ra nó vô cùng khó. Không có dễ gì mà mình bắt chước, ngay cả khi mình nói tiếng nước ngoài như vậy, hoặc là mình chuyển sang nói giọng Bắc hoặc nói giọng Trung rất là khó. Và để hát đúng là rặt Nam Bộ 100% thì em nghĩ anh nghệ sĩ Nhân Thanh Tuấn chúng ta có đâu đó trong vòng 1 năm mà anh có thể hoàn thiện được cái kỹ năng đó, phải nói là rất là đặc biệt, đúng không quý vị? Dạ. Anh nãy anh có nói là em có nghe một cái chi tiết là anh nói là ở quê gọi anh là anh Liêm. Ủa vậy không phải là cái tên thật của anh là anh Thanh Tuấn hả anh? Anh sinh đẻ ra đó là ba má đặt cho cái tên là Nguyễn Thanh Liêm. Dạ. Rồi anh bước chân vào cái nghề đi hát đó, thì cái tên đầu tiên của anh đó là anh ấy tên là Hoài Trúc Linh. Chính thức có cái tên mới Thanh Tuấn là từ năm 1989. Thì khi đó anh về hương Mùa Thu. Dạ. Thì em trai anh á, anh có một đứa em trai đi theo hát chung. Thì anh nói thôi bây giờ cái tên Hoài Trúc Linh, Hoài Công mà trong đợi nó Linh thì lâu quá. Thôi bây giờ em ơi, Hậu ơi, bây giờ viết đổi tên cho anh đi. Thì mới là viết 2 cái tên: Phi Châu, nghệ sĩ Phi Châu, và nghệ sĩ Thanh Tuấn. Dạ. Thì Thanh Hậu em anh nói vì anh chọn cái nào. Anh nói thôi bây giờ em lên gửi cho chú Sáu Thủ An đi. Lúc đó chú Sáu Thủ An là bầu. Dạ. Đoàn Hương Mùa Thu cùng với chị Ngọc Hương. Thì đưa chú Sáu nói thôi tên Thanh Tuấn hay quá, đẹp quá, Thanh Tao Tuấn Tú, nói cái này đi. Rồi từ đó lấy tên đó, và lấy tên xong là chú Sáu đưa đi tu đĩa liền năm 1968. Thì đó có tên Thanh Tuấn tới giờ này. Dạ, bây giờ mình mới biết là vì sao là nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn có cái nghệ danh đó. Dạ. Thanh Tao Tuấn Tú. Dạ đúng, nếu mà với hình ảnh của anh bây giờ mà chúng ta, nếu có ai mà có lại những cái hình, chúng ta được xem lại những cái hình ảnh của anh ở những cái thập niên 1970, 1980 thì chắc chắn là cái điều này không thể phủ nhận, đúng không ạ? Dạ. Anh Thanh Tuấn cái thời đó phải nói là wow. Dạ, đó trên màn hình quý vị các bạn đang nhìn thấy đó, những hình ảnh của không biết là ban biên tập tìm đâu ra những hình ảnh mà nhìn đó. Tập giỏi quá. Dạ, rồi anh Thanh Tuấn nhìn anh Thanh Tuấn với chị Thanh Kim Huệ không ạ? Dạ, dạ. Dạ.
Dạ thưa anh thì anh ở đây, trên đây có những hình ảnh mà cũng vô tình ban biên tập đưa ra thôi, thì anh có thể nhắc lại một số cái kỷ niệm của anh với chị Thanh Kim Huệ. Tại vì cũng có một thời mà anh Thanh Tuấn với chị Thanh Kim Huệ là xem như một cặp bài trùng, có rất nhiều cái vở diễn mà có thể nói là đi vào lòng người. Thì anh có còn nhớ một cái vài kỷ niệm nào đặc biệt cái chuyện đó? Nếu mà nói Thanh Tuấn và Thanh Kim Huệ đó, là anh và em Huệ là một cặp liên danh. Phải nói là nếu một cặp liên danh, cái thời điểm đó thì thập niên 70 đó, đầu 70 đó, thì phải nói là anh và Huệ là lúc nào cũng gắn liền. Cứ Thanh Tuấn là Thanh Kim Huệ, người ta gắn liền cho anh với Huệ là có hai cái giọng ca hài hòa và nó quyện vào nhau. Cho nên ta đặt anh là Huệ là đôi dân ca Thanh Tuấn Thanh Kim Huệ. Thì thu đĩa đó thì thu chung bài lẻ tân cổ rất nhiều với Huệ. Rồi biểu diễn chung cũng nhiều đoàn. Anh đi với Huệ là từ sân khấu Kim Trung 2, rồi sau đất nước hoàn toàn thống nhất đó, anh về thì Huệ là đi chung anh đoàn Sài Gòn 2, rồi anh qua đoàn Sài Gòn 1 của lúc đó anh Thanh Điền, và Huệ là cũng lại trách nhiệm là điều khiển của năm đó là cái như trưởng đoàn. Thì anh về diễn chung, rồi sau đó liên tục anh Huệ đi rất nhiều và ca anh Huệ ca chắc đó là hàng trận mấy trăm bài tặng độ. Thì kỷ niệm của anh Huệ này hai giọng ca anh Huệ có nhiều bài ca thì tới hai dĩa, rồi hai dĩa đưa cái bài ca ra. Thế thì anh Huệ cùng cầm bản thảo, khi viết bản thảo chưa nói luôn, thì hai đứa mới cùng giờ ca có dàn đàn. Thì anh ca Huệ có giỏi rồi nè, anh ca anh luyến lái tới đâu thì Huệ đu theo luyến, cố tình làm sao cho đu hòa quyện giữa hai cái giọng ca, hai cung bậc, để người nghe người ta cảm nhận rằng đó là một đôi dân ca rất là vừa ý, vừa ăn ý với nhau, để cho người nghe rất thích thú. Rồi kỷ niệm diễn thì anh đi về cũng đi nhiều, đi nước ngoài cũng đi chung. Trong nước thì đi nhiều, nước ngoài cũng đi diễn chung. Australia, bên Mỹ cũng đi. Nói chung là với nghệ sĩ thì kỷ niệm vui buồn nhiều lắm Vũ Điền đó. Dạ thưa anh thì kính thưa quý khán giả, là chị nghệ sĩ Thanh Kim Huệ cũng là một danh ca hiếm có với một cái chất giọng mà bản thân mình hồi nhỏ mình rất là mê, rất là thích. Chị giọng của chị nó trẻ mà nó cao vút. Em còn nhớ chị là cái hồi xưa ngồi coi với mẹ đó thì cũng nói cái cô Thanh Kim Huệ, cô có một cái cổ rất là đẹp nè, cái cổ có 3 ngấn rất là đẹp. Nhớ kỹ lắm, nhớ cái giọng ca của Thanh Kim Huệ. Nhưng mà ngay cả cô Thanh Kim Huệ chị Thanh Kim Huệ cũng phải thừa nhận rằng là anh Thanh Tuấn là có một cái giọng hát, một cái kỹ thuật hát luyến lấy rất đặc biệt, mà hiếm có một cái danh ca giọng cổ nào có thể bắt chước được. Thì anh có thể chia sẻ một chút xíu về cái từ lúc nào mà anh có cái cách hát mà anh tự sáng tạo ra, hoặc là có một cái ai đó đã truyền cảm hứng cho anh trước đó, hoặc là một cái thần tượng nào đó của anh trước đó, hay là anh tự nghĩ ra và anh tự sáng tạo ra một cái lối hát riêng của mình? Anh tìm một hướng đi riêng cho anh đó là trước tiên thì cũng do anh trân quý những cái giọng ca của đàn anh, đàn chú. Thì anh nghe được những cái hay của câu người của trẻ ông từ thời anh Minh Cảnh, anh Tấn Tài, anh Hữu Phước. Thì những dòng ca của anh thì thật sự là anh nghe và anh mới chắc lọc được ra cái nào là mình có thể lấy đem về được cho mình, rồi anh mới nghiên cứu, anh đem của anh sáng tạo, anh cộng lại những cái tinh túy của đàn anh đàn chú đó. Anh đúc kết thành anh đi riêng cho anh thành cái trường phái Thanh Tuấn. Và đặc biệt anh thì
anh nghiên cứu thích chọn những cây dấu sắc, dấu nặng, dấu quyền để đưa vào bài ca cho nó ngọt và cho nó truyền cảm, đưa vào người nghe, người ta yêu mến, người ta thấy ta cảm thông cho giọng ca này, sao ca truyền cảm quá. Từ chỗ đó mà anh có đặc biệt cái giọng ca Trường Phái Thanh Tuấn, là người ta từng nói là Thanh Tuấn ca nhiều dấu hay quá, và đặc biệt là dấu sắc, dấu nặng, dấu quyền. Đó là cái riêng của anh Thanh Tuấn. Dạ thưa anh, thì có thể thấy là cái tình cảm của anh nó chứa đựng, nó đong đầy trong các cái tác phẩm mà do anh sáng tác. Nhưng mà cái mà em cảm nhận được là em thấy anh có rất nhiều cái sáng tác liên quan đến quê hương và đất nước. Thì nó có một cái lý do nào không, hay là do anh có một cái cảm nhận đặc biệt với cái tình cảm đó? Anh thế này, cái quan điểm sống của anh là đạo làm người, tình yêu quê hương đất nước nên gắn liền. Đạo làm người là gồm có tất cả gia đình, cha mẹ, người thân, bà con anh em mình, một đất nước là quê hương, cái nơi mình sinh đẻ ra, và mình đang là người con được sống trên mảnh đất này. Quan điểm của anh là viết nội dung lúc nào anh cũng nghĩ đến mẹ cha, bạn bè, anh chị em, những người thân thương bên cạnh những anh hùng vĩ đại mà đã để lại cho nhân dân mình tới ngày nay hiểu được thanh bình này. Cho nên anh có một quan điểm là anh rất trân quý, kính trọng những vị đó. Anh viết những bài nói về những vị lãnh tụ rất là nhiều, mà anh biết là giờ đây nhiều bài thì cũng được các anh chị lãnh đạo trung ương cũng có nghe và cũng gật đầu. Anh viết cho bác Bác Tôn Đức Thắng, Bác Hồ Chí Minh, viết những bài rất là trân quý, kính trọng bác, rồi quê hương đất nước con người, rất nhiều bài. Vì thế cho nên quan điểm anh là như thế đó, cuộc đời anh là như thế đó. Quê hương đất nước con người. Và kính thưa quý vị các bạn, thì trước khi chúng ta bước vào với chương trình chính, chương trình biểu diễn chính của Dấu Ấn Huyền Thoại ngày hôm nay, thì nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn cũng sẽ đến với quý vị các bạn trong một cái trích đoạn ngẫu hứng trong sáng tác quê hương và cuộc đời của anh. Và bây giờ thì xin mời nghệ sĩ guitar Thanh Điền. Hôm trước thì có đến thăm nhà của anh Thanh Tuấn, thì anh Thanh Điền cũng rất là thương anh Thanh Tuấn, anh Thanh Điền thì rất là ngưỡng mộ anh Thanh Tuấn, và cũng được dịp để đàn cho anh Thanh Tuấn. Và anh Thanh Điền nói thật sự luôn, anh Thanh Điền cũng chia sẻ là trời ơi, ổng hát mà theo ổng chết luôn chứ không phải giỡn, anh dắt nó đi giống như là nhưng mà sau đó thì anh Thanh Tuấn cũng nói nếu mà trong cái hôm mà buổi trình diễn của anh trong cái Dấu Ấn Huyền Thoại thì nhớ mời Thanh Điền lên làm một câu, hai câu gì cho anh. Và hôm nay thì anh Thanh Điền cũng đến sân khấu này. Xin mời Thanh Điền. Dạ rồi, mình cho em set đàn một xíu, với lại mình cho chú Thanh Tuấn hát thử một lần luôn nè. Vậy rồi. Dạ, kính chào quý khán giả. Nãy giờ ở dưới xa quá đúng không bà con cô bác? Dạ, bây giờ mấy giờ rồi đó? 11:30 rồi, bà con cô bác ăn cơm chưa? Dạ, kính chào quý khán giả đó, đang xem video hậu trường của Dấu Ấn cuộc đời, Dấu Ấn Huyền Thoại. Dấu Ấn Huyền Thoại nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn ngày hôm nay ngày 13 tháng 4 năm 2021, buổi sáng và buổi chiều là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hằng. Dạ, chúng ta sẽ chút xíu nữa chúng ta sẽ xem một đoạn ngắn phần giao lưu ngẫu hứng của nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn với lại guitar Thanh Điền. Quê hương và cuộc đời, một sáng tác của nhạc sĩ của nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn ạ. Quê tôi ruộng lúa một màu
bằng mênh mông. Quê tôi đất này không vội vã, cuộc sống hàng ngày là ruộng đầy nương quanh, những ngọn đèn dầu trong đêm đom đóm tiếp theo xa đắm mùa về lúc bão triền thời những dân hiền gian chung giấc nhà. Để bạn ghi Rời thủy triều thôn năm tôi dường bốn tuổi, giờ lớn năm xưa đang viết dẫn hộ con. Nguyện thành liêm lá đi trong lỡ khóc lỡ cười. Cuộc sống nơi đô thành hoa lệ không dễ dàng cho những kẻ xa quê. Làm hiểu dẫm bỏ làm tôi quá say mê, viết tiền về học ca cho thỏa lòng mơ ước. Hơn 50 năm tôi theo đoàn hát, hạnh phúc với người xanh ngát của đời tôi. Xin tạ ơn quê hương dân tộc, tạ ơn những tấm lòng giàu đã từng đồng bọc cứu mang. Qua rồi những tháng năm tuổi buồn vất vả gian nan, đắm mặn xuân sang cho qua để dành thành ơi trở lại. Mong cho thân cố đại được hồn chân mãi thầy, tiếc tôi đưa tiền đừng tham nhiều quá, hệ mà vô cận rồi phải chấp nhận mất cái kia nữa. Hơn 50 năm cánh thính giả ở chúng tôi, tình mẹ bạn thân thương ơi, tình mẹ bạn tình đời. Cái gì qua rồi cũng sẽ qua tôi yêu sân khấu mãi tới già. Kiếp ôn tầm nợ dâu quay xa, nhả hết cơ lòng cho đến khi gục ngã tàn ơi. Khán giả nghe, mọi người đón xem Dấu ấn huyền thoại. Tập đầy đủ sẽ chính thức phát sóng vào ngày 12 tháng 5 năm 2021 trên HTV7, tối thứ Tư hàng tuần 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7, bắt đầu từ ngày 12 tháng 5 năm 2021. Còn bây giờ thì Carmen xin chào tạm biệt quý khán giả nha. Chiều nay mình sẽ livestream tiếp cái phần biểu diễn của cô Thanh Hằng một chút xíu nha. Mọi người nhớ đón xem. Xin chào tạm biệt. Dạ. Ủa về ghế hả? Em cho mày em. Đúng rồi.